Hi student, today we go on English 6, Unit 15, Countries. In this lesson, we focus on comparison, comparative and superlative. Questions with how plus adjective plus B. Để bắt đầu bài mới, chúng ta học một số từ vựng. Building, building, building. Population, population, population. Million, million, million. Capital, capital, capital. Và bây giờ chúng ta kiểm tra lại một số từ vừa học. Building, population, capital, million. Section B, Cities, Buildings, and People. 1. Listen and repeat. A big building, a bigger building, the biggest building. Phần ngữ pháp đầu tiên trong bài, ta lưu ý so sánh hơn, comparatives. Example, the ball is bigger than the book. Từ ví dụ chúng ta có công thức như sau. Chủ từ thứ nhất, cộng be, cộng tính từ, cộng er, cộng than, cộng chủ từ thứ hai. Các em xem cách biến đổi tính từ. Nhất, tính từ ngắn là tính từ có một vần. Khi so sánh hơn, ta thêm er. Ví dụ, tall, taller. Weak, weaker. Tính từ ngắn kết thúc là một phụ âm, liền trước nó là một nguyên âm thì ta phải gấp đôi phụ âm cuối rồi thêm er. Ví dụ big, bigger. Trường hợp tiếp theo, tính từ tận cùng là wide. Khi so sánh hơn ta chuyển thành I rồi thêm er. Ví dụ heavy, heavier, happy, happier. Trường hợp đặc biệt, đối với tính từ good, ta chuyển thành từ better, bad ta chuyển thành worse. Điểm ngữ pháp thứ hai, so sánh nhất, superlatives. Ta nhìn ví dụ, Lynn is the smartest student in her class. Ta có công thức như sau, chủ từ cộng be cộng the cộng tính từ cộng est cộng noun. Cách biến đổi tính từ. Đối với tính từ ngắn khi so sánh nhất, ta thêm est vào sau tính từ đó. Ví dụ, tall, tallest, weak, wicked. Tính từ ngắn kết thúc là một phụ âm mà trước nó là một nguyên âm thì ta gấp đôi phụ âm cuối rồi thêm est. Ví dụ big, bigged. Tính từ tận cùng là wide, ta chuyển thành I rồi thêm est. Ví dụ heavy, heaviest, happy, happiest. Đặc biệt good ta chuyển thành the best. Bad chuyển thành the worst. Two. Listen and read, then answer the questions.
Mexico City is the biggest city in the world. It has a population of 13.6 million. Tokyo is smaller. It has a population of 12 million. London is the smallest of these three cities. It has a population of 6.3 million. Vietnam cities are small. The capital city has a population of 2.6 million. Ho Chi Minh City is bigger than the capital. It has a population of 3.5 million. Questions. A. Is Hanoi bigger than Ho Chi Minh City? B. Which is the biggest city in the world? C. Which is bigger, London or Tokyo? Em nhìn lên màn hình, chúng ta hoàn thành bài tập sau. Complete the table. City population. Mexico, Tokyo, London, Hà Nội, Hồ Chí Minh City. Bài tập tiếp theo, các em trả lời câu hỏi. Câu thứ nhất, is Hà Nội bigger than Hồ Chí Minh City? Câu thứ hai, which is the biggest city in the world? C, which is the bigger, London or Tokyo? Cách nhìn câu trả lời trên màn hình. Chúng ta hoàn thành bài tập sau. Các em hãy điền hình thức đúng của tính từ trong ngoặc. Three. Listen and read. Sears Tower in Chicago, USA is tall. It is 442 meters high, but it is not the tallest building in the world. Petronas Twin Towers in Kuala Lumpur, Malaysia is taller. It is 452 meters high. It is the tallest building in the world. Four. Listen and read. Then ask and answer questions with a partner. The Great Wall of China is the world's longest structure. It is over 6,000 kilometers long. It is between 4 and 12 meters high. It is over 9 meters thick. Questions. How long is the Great Wall? How high is the Great Wall? How thick is the Great Wall? Điểm ngữ pháp của phần này, chúng ta lưu ý công thức sau. How cộng tính từ cộng be cộng chủ từ. Trả lời, chủ từ cộng be cộng số đo cộng tính từ. Tính từ ở đây chúng ta thường dùng những từ sau: long, high, thick, tall, big, vân vân. Ví dụ, how long is the table? It's 2 meters long. Các em hãy làm bài tập sau. Viết câu hỏi dùng mẫu câu how cộng tính từ cộng be cộng chủ từ và trả lời. Sử dụng từ gợi ý. Ví dụ, how long is this street? It's about 5 kilometers long. Trước khi kết thúc bài học, chúng ta xem lại những kiến trúc trong bài vừa mới học.
Petronas Twin Tower. The Great Wall of China. Ba là Sears Tower. To you, my trusted friend, we've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees, learned of love and ABCs, skinned our hearts and skinned our knees. Goodbye, my friend, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now the spring is in the air, pretty girls are everywhere. Think of me and I'll be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. But the hills that we climbed were just seasons at a time. Goodbye, Papa, please pray for me. I was the black sheep of the family. You tried to teach me right from wrong. Too much wine and too much salt. Wonder how I got along. Goodbye, Papa, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, little children everywhere. When you see them, I'll be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. But the wine and the sun, like the seasons have all gone. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. But the wine and the sun, like the seasons have all gone. Yeah, yeah, yeah. Goodbye, Michelle, my little one. You gave me love and helped me find the sun. And every time that I was down, you would always come around and get my feet back on the ground. Goodbye, Michelle, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, with the flowers everywhere, I wish that we could both be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. But the hills that we climbed were just seasons at a time. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. But the wine and the song, like the seasons have all gone. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. But the wine and the song, like the seasons have all gone.